Số lạ tốt nhất không nên thêm vào, bởi vì bạn sẽ không bao giờ đoán được bên kia là cái gì. Bạn cùng phòng Thanh nói, tối qua cô ta mơ thấy một số điện thoại. Sau khi tỉnh mộng nhớ rõ ràng. Các cậu nói đi, tôi có muốn chủ động thêm WeChat của bên kia không? Chắc chắn rồi, chuyện này là lần đầu tiên gặp phải thêm xem thêm đi. Có lẽ là duyên phận đặc biệt gì. Số lạ tốt nhất không nên thêm vào, cẩn thận đấy. Bạn cùng phòng như khói bị tiếng nói của chúng tôi đánh thức. Giọng nói lạnh hơn bình thường, với giọng điệu thông thường. Bởi vì bạn sẽ không bao giờ đoán bên được bên kia là cái gì. Như khói vừa mở miệng nói chuyện, vừa rồi còn là bầu không khí nóng rực, một chút lạnh lẽo, không ai trả lời. Thanh Thanh không quan tâm nhiều như vậy, gửi yêu cầu kết bạn cho số lạ ngay lập tức. Buổi chiều không có tiết học, Như khói không có ở phòng ngủ. Thanh Thanh đột nhiên kêu lên, cậu ấy đã nộp đơn thông qua bạn tôi rồi, để tôi xem. Huyền Ngôn chạy qua tham gia vui vẻ, nói ra lời đề nghị. Trước tiên xem vòng kết nối bạn bè của anh ấy có ảnh không, là một con chó sữa nhỏ. Ảnh tài liệu đều đẹp như vậy, giá trị màu sắc của tôi có thể tưởng tượng được. Thanh Thanh, cậu đã tìm thấy kho báu rồi. Nghe là đẹp trai. Tôi cũng có tinh thần, nhanh chóng đi qua, tôi đi xem một chút, chỉ thấy cô gái trong ảnh thật đẹp. Mắt là mắt, mũi là mũi, lông mày là lông mày, rõ ràng là hình ảnh hơi hải mã nhưng khiến người ta tỏa sáng trước mắt, không thể rời mắt được. Nhẹ nhàng để khoe khoang, lập tức cũng gửi ảnh đến phòng ngủ. Chẳng bao lâu sau Như khói đã lên tiếng. Cậu làm gì trong nhóm gửi ảnh? Nhìn thấy tin nhắn này, ba chúng tôi lập tức liên minh. Nhẹ nhàng phản ứng trước. Tức giận, đánh máy. Như khói, ý cậu là sao? Sao anh nói chuyện khó nghe thế? Sự thật, chính là người phụ nữ trong bức ảnh này. Mệnh cung tối tăm không có ánh sáng, và cung điện đầy sức sống. Tôi là một người trôi dạt. Không phải hắn có bệnh sao? Nói chuyện khó nghe quá. Nhẹ nhàng đặt điện thoại xuống, chửi thề trong phòng ngủ. Quên hắn ta đi, đầu óc hắn có vấn đề. Tôi cũng cảm thấy Như khói hơi quá đáng rồi. Một con chó sữa nhỏ xinh đẹp như vậy, làm sao có thể nguyền rủa người khác trả lời. Cùng phòng ngủ với lại người như khói, thật xui xẻo. Chịu đựng đi, cậu ấy thường như thế này. Dù sao cậu ấy cũng thường xuyên không ở phòng ngủ, không nhìn thấy là sạch. Tranh cãi với Như khói chỉ là một khúc dạo đầu nhỏ. Không ai trong chúng tôi ghi nhớ những lời không thể điều chỉnh này. Khoảng thời gian này nói chuyện với anh chàng đẹp trai trong mơ, đã dùng bạn trai để gọi nhau, nói chuyện với đối diện về tình yêu trực tuyến. Họ nói chuyện đến khuya mỗi ngày. Buổi sáng nhẹ nhàng ngáp liên tục thức dậy. Như khói nhìn chằm chằm, đột nhiên xuất hiện một câu. Cậu không thể thật sự yêu anh Phiêu chứ? Nhẹ nhàng ngáp đến một nửa. Lúc đầu nghe được lời này, tưởng là tai mình nghe nhầm rồi. Khi nhìn thấy Như khói nhìn chằm chằm, tức giận lên đỉnh đầu. Như khói, tôi thật sự nhẫn nhịn cậu rất lâu rồi. Vì lợi ích của đồng nghiệp và bạn cùng phòng, tôi không muốn cãi nhau với cậu. Nhưng tôi không thể chịu nổi nữa. Mỗi ngày cậu đều u ám như một bóng ma. Một câu bên trái, một câu bên phải người chết. Nếu cậu không biết nói, cậu có thể chọn im đi. Cô y nói những lời ác ý vu khống người khác. Nghĩa là sao? Xem tôi dễ bắt nạt phải không? Thanh Thanh răng mồm móng vuốt. Bình tĩnh. Mắt cậu giấu đủ rồi, đừng tức giận nữa. Rõ ràng là bị bẩn. Tôi đề nghị cậu tốt nhất đừng tiếp tục yêu anh Phiêu nữa. Nếu không một khi bị kéo vào thế giới của anh Phiêu, muốn về cũng không về được. Màu xanh lá cây, nói gần như nôn. Cậu điên rồi. Bệnh nhân tâm thần nên ở lại bệnh viện tâm thần. Đừng chạy, điên trong trường. Tôi không có bệnh. Nếu bạn trai cậu không có vấn đề gì, tại sao chỉ gửi WeChat cho cậu, không bao giờ gọi thoại và video với cậu? Như khói làm sao biết được? Tôi kinh ngạc mở to mắt. Bạn trai của Thanh Thanh đúng là không bao giờ nói chuyện với cô ấy bằng giọng nói và video, chỉ gửi WeChat. Cô ấy thường phàn nàn về chuyện này, nhưng tôi chắc chắn mỗi lần cô ấy phàn nàn, chọn khi Thanh Thanh không ở trong phòng ngủ. Như khói không thể nghe thấy. Thêm vào Như khói luôn cho người ta một loại cảm giác âm u. Nhiều năm lo lắng, một số mê tín, làm việc quá cẩn thận. Mỗi lần nhìn chằm chằm vào người xem thần tượng bị vực thẳm nhìn chằm chằm. Một năm không lạnh mà đứng, chúng tôi không muốn đến gần cô ấy. Đương nhiên sẽ không nói chuyện phiếm với cô ta. Vì vậy, theo lý thuyết, Như khói không nên biết Thanh Thanh và thói quen của bạn trai cô ta mới đúng. Thanh Thanh nhất thời cũng sửng sốt. Tôi nhanh chóng giúp giải vây. Bạn trai nhẹ nhàng giải thích, nói nhà anh ấy quá tối và quá nhỏ, không tiện gọi video và giọng nói. Hắn không nói gì, nhưng cậu cũng không muốn nghĩ về loại nhà nào tối và nhỏ. Không biết có phải giọng điệu của anh ta quá đáng không? Vì khinh miệt. Hắn hỏi, ý nghĩ đầu tiên nảy ra trong đầu tôi là quan tài. Chỉ có quan tài là ngắn và nhỏ. Tim tôi đập thình thịch. Đột nhiên cảm thấy da đầu tê dại. Ngôi nhà nhỏ luôn có thể gọi giọng nói. Cô ấy không dám nói vì lưỡi cứng ngắc.
nặng không nâng được, nói không rõ tiếng người, nói xong sẽ bị nghe ra. Lời nói như khói bốc lên sóng bao. Cô vung tay áo, mây nhẹ gió nhẹ đi rồi. Thanh Thanh bị cô ấy tức giận ở phòng ngủ nói không mạch lạc. Tôi đã chết tiệt 8 đời rồi, mới có một lời giải thích với loại người như khói. Cô ấy chỉ là xấu hổ, không thể có bạn trai, cũng không có con trai thích, cho nên mới đến cách ly tôi. Đó là loại này rất nhiều. Trái tim xoắn, giả vờ, cùng với kẻ thù. Như khói nghe nửa ngày. Kẻ yếu giơ tay phát biểu. Nhưng cậu không nghĩ những gì cậu ta nói cũng có lý sao? Bạn gái của Thanh Thanh của thật không bao giờ nói chuyện với anh ta. Ý cậu là sao? Nhẹ nhàng cúi xuống và ngẩng đầu lên, nhìn chằm chằm vào tôi với đôi mắt đỏ, như thể chịu đựng sự ủy khuất lớn lao. Cậu cũng giống như khói vậy sao? Nói bạn trai tôi là anh Phiêu, người chết. Không, tôi không có ý đó. Tôi vội vàng lắc đầu phủ nhận. Làm sao có thể? Tôi không có ý đó. Tôi muốn như khói. Không phải nói bạn trai cậu không dám nói chuyện với cậu sao? Vậy các cậu cứ nói một lần đi, chứng minh đi, để hắn không còn gì để nói. Phải, đó là một cách tốt. Ghi âm khi cậu nói. Đến lúc đó gửi đến nhóm để như khói nghe kỹ một chút. Đấm vào mặt hắn. Nhẹ nhàng mắt sáng lên. Chuẩn bị rửa sáu mô. Lát nữa tôi sẽ nói với bạn trai Giang Hà. Không lâu, bạn trai thân mến đã đồng ý nói chuyện với cô ấy. Và cô ấy đã cho chúng tôi xem lịch sử trò chuyện. Chỉ thấy trò chuyện như sau. Em muốn nói chuyện với anh, nhưng anh không tiện nói chuyện. Tại sao? Em không quan tâm. Nếu anh không nói chuyện với em, chúng ta chia tay đi. Đừng chia tay. Xin em đấy. Chỉ vì anh không nói chuyện với em, bạn cùng phòng nói em đang hẹn hò với người chết. Em không chịu được sự ủy khuất này. Em muốn chứng minh cho bọn họ xem. Em bé, bạn cùng phòng của em cũng quá lố bịch. Anh không nói chuyện với em vì tôi hơi lẻ lưỡi. Sợ em ghét anh nói chuyện không dễ nghe. Không sợ. Em thích hôi thối nhất. Em muốn nghe giọng anh. Được rồi, đợi khi em bé rảnh, chúng ta sẽ nói chuyện bằng giọng nói. Thanh Thanh còn chưa ăn trưa, không thể chờ đợi để kéo tôi và Uyển Ngôn trở lại phòng ngủ. Cô ấy muốn chúng ta làm chứng kiến cuộc trò chuyện bằng giọng nói đầu tiên của cô ấy với bạn trai. Kết nối giọng nói. Bên kia kêu lên, mặt nhẹ nhàng của em bé đỏ lên. Nhút nhát hỏi đối diện anh đã ăn cơm chưa. Tôi và bạn học trốn bên cạnh. Một mặt gì cười, nhẹ nhàng đẩy cậu ta. Trong khi cố gắng tìm chủ đề để trò chuyện với Giang Hà, tiếng của hắn không khó nghe. Thật kỳ lạ, giống như lưỡi quá nặng để nhấc lên. Tình huống này giống như mô tả. Tôi lặng lẽ lắng nghe, sợ hãi. Trán toát ra một lớp mồ hôi lạnh. Màu xanh lá cây. Chìm với bạn trai. Lần đầu tiên gọi giọng nói bất ngờ. Không để ý đến sự kỳ lạ của Giang Hà. Lịch sự nghiêng tai. Rất vui khi nghe họ nói chuyện. Mắt sáng bóng, trông còn kích động hơn cả Thanh Thanh. Cúp điện thoại, nhẹ nhàng hài lòng trong miệng đến tận gốc tai. Bạn trai tôi có một chút lưỡi to. Thảo nào trước đây anh ấy không nói chuyện với tôi. Người chết vì chuyện này. Anh ấy bị nói là người chết. Tôi phục như khói luôn. Gửi cho cậu ta bản ghi âm, xem còn dám nói bậy không. Nhẹ nhàng lập tức gửi ghi âm trong nhóm riêng của phòng ngủ. Còn tắc như khói người chết mở miệng nói chuyện. Có mặt để nghe không? Tin nhắn được gửi đi. Cô ấy cầm điện thoại, không thể chờ đợi để xem phản ứng như khói. Lát nữa, Như Yên trả lời 8 chữ. Các cậu tự mở ra nghe thử xem. Tôi cố tình mở ghi âm. Âm thanh từ bên trong làm cho ba chúng tôi sắc mặt thay đổi. Trong ghi âm chỉ có nhẹ nhàng nói chuyện. Nói chuyện với hắn là... Đó là một chuỗi âm trầm kỳ lạ. Nghe cứ như tiếng quái vật trong cổ họng vậy. Giọng nói, độ xoắn sắc nét với một chút rách. Đó là âm thanh mà con người không bao giờ phát ra được. Làm sao có thể như vậy? Chuyện gì vậy? Có phải như khói làm cái quái gì không? Thanh Thanh nói chuyện thanh âm đang run rẩy. Cậu ấy dùng vẻ mặt cầu xin chúng tôi nói điều gì đó. Nhìn chằm chằm vào chúng tôi. Uyển Ngôn cũng bị dọa đến sững sờ. Tôi nuốt cổ họng. Hỏi chân thành, các người thật sự không cảm thấy Giang Hà nói chuyện kỳ quái sao? Thanh Thanh, Uyển Ngôn nghe xong đồng thời nhất trí bắt đầu nhớ lại cẩn thận. Càng nghĩ sắc mặt càng khó coi. Tôi kiên quyết khuyên Thanh Thanh, nếu không vẫn là nghe như khói, đừng liên lạc với hắn nữa. Hắn hơi kỳ lạ. Đừng thực sự gây ra bất cứ điều gì bẩn thỉu. Thanh Thanh sợ đến nỗi mặt sợ hãi, nhưng cũng không muốn thừa nhận bạn trai đang yêu là người chết. Loại hùng biện này, nhưng bản ghi âm phát theo chu kỳ. Âm thanh phát ra từ bên trong, thật đáng sợ. Sau khi do dự nhẹ nhàng không nói gì, trực tiếp tắt điện thoại và ném vào ngăn kéo. Cậu ấy đơn phương cắt đứt liên lạc với Giang Hà. Đêm đó tôi gặp ác mộng. Trong giấc mơ, bóng của một người phụ nữ đuổi theo tôi. Tại sao không trả lời tin nhắn của cậu ấy?
Cậu ấy có răng nanh, miệng mở thành vực thẳm, giống như muốn cắn đầu cho tôi. Không ngừng nói để điện thoại Thanh Thanh bật phải không? Chính xác, tôi cũng mơ thấy. Chúng tôi nhìn thấy sự ngạc nhiên tương tự trong mắt nhau. Sợ cùng nhau quay đầu nhìn về phía Thanh Thanh. Mặt cô ấy trắng bệch, nhìn hoảng sợ. Tim tôi đập thình thịch. Cô ấy cũng có cùng một giấc mơ. Chắc chắn rồi, nhẹ nhàng nói tôi. Tôi cũng mơ thấy anh ấy nói tối nay đến tìm tôi. Câu nói này cũng đã nói trong giấc mơ của tôi. Đầu tối lạnh buốt một thân lông mồ hôi. Thật lố bịch. Cả ba chúng tôi đều có cùng một giấc mơ. Mở cửa phòng tắm, như khói tươi mát từ bên trong đi ra. Chắc là vừa rửa xong rồi. Lúc này nhìn thấy cậu ấy, tôi có cảm giác được nhìn thấy vị cứu tinh. Bận rộn hỏi Như Khói chuyện này thật kỳ lạ. Cậu biết tại sao không? Có gì là vậy? Tôi đã cảnh báo các cậu vô số lần rồi. Đừng làm gì hết, các người không nghe. Bây giờ anh Phiêu tìm đến cửa. Cuối cùng cậu cũng biết sợ rồi. Lời này nói không thương xót. Nhẹ nhàng lập tức sắc mặt sụp đổ, bĩu môi. Giang Hà thật là người chết sao? Hắn sẽ không thật sự đến phòng chúng ta. Như Khói, có cách nào có thể giúp chúng tôi không? Bây giờ nói về tôi. Khi nói xấu tôi sau lưng, sao cậu không nghĩ có một ngày cần tôi giúp? Muốn tôi giúp cũng có thể xin lỗi tôi. Tôi chưa bao giờ nói xấu cậu sau lưng. Như Khói ánh mắt nhàn nhạt quét qua Uyển Ngôn và Thanh Thanh. Thanh Thanh không thể chịu nổi thái độ Như Khói nữa, tức giận nói. Ai cần cậu giúp? Có lẽ chính cậu đang làm ma. Cậu là người giỏi nhất. Như Yên cười lạnh ném xuống một câu. Thật coi tôi là người xấu, không xin lỗi còn muốn tôi giúp. Sau đó cậu ta đóng cửa và bỏ đi. Bây giờ cậu ta muốn đến. Như Yên câu nói kia thật không sai. Số lạ tốt nhất không nên thêm vào, bởi vì bạn sẽ không bao giờ đoán được bên kia cái quái gì. Cái thứ đó tối nay sẽ không thật sự tìm đến phòng ngủ của chúng ta chứ. Đừng sợ, tôi nghĩ khả năng cao chỉ là trùng hợp thôi. Đâu có ác, Như Khói nói. Nhưng không ngờ là buổi chiều Như Khói lại về phòng ngủ, đưa cho mỗi chúng tôi một lá bùa. Cầm lấy đi, thời điểm quan trọng sẽ giúp các cậu. Cậu ấy đánh giá thấp. Tôi lấy giấy nổi lật than là biểu tượng màu vàng phổ biến, vẽ chữ bằng sắc tố như chu sa. Bởi vì nguyên nhân gấp thành tam giác, không thể nhìn thấy chữ trông như thế nào. Cái này có tác dụng gì? Bảo vệ bình an. Nhưng dù cái này có dùng hay không, sự an ủi tâm lý to lớn mà cậu ấy dành cho tôi lúc này, nó giống như nhìn thấy một tia hy vọng khi tuyệt vọng. Tôi như một kho báu, giữ chặt trong lòng bàn tay. Cảm ơn. Cảm ơn cậu. Tôi biết mà, sẽ không bỏ mặc chúng tôi. Lời này của cậu tương đương với việc mắng tôi là người xấu. Lần đầu tiên tôi cảm thấy người Như Khói này rất tốt, không khó khăn như vẻ bề ngoài. Như Yên chuẩn bị tổng cộng 3 lá bùa. Tôi một cái lịch sự nói một cái, còn một cái nữa là cho Thanh Thanh. Nhưng Thanh Thanh vẫn không về phòng ngủ. Trời sắp tối rồi, khiến tôi quay vòng vòng. Chúng tôi liên tục gọi điện thoại gửi WeChat, chơi video vội đến mức sắp gọi cảnh sát rồi. 8 giờ tối, Thanh Thanh mới trả lời tin nhắn trong nhóm. Tối nay tôi không về phòng. Cậu không về phòng ngủ ở đâu? Tối nay tôi ở khách sạn. Lịch sự sau đó tức giận nói. Thanh Thanh tiểu tử này thật sự là hắn khiêu khích. Hắn có tiền để ở khách sạn, vỗ mông đi rồi, ném chúng tôi vào phòng ngủ. Nếu cái thứ bẩn thỉu đó thực sự đến với cậu ta tối nay, hắn đã bỏ chạy. Chúng ta làm gì? Tôi cũng không ngờ. Thái độ xử lý vấn đề rõ ràng, chạy trốn một mình, không quan tâm đến người khác. Lịch sự không tức giận. Trong nhóm mắng Thanh Thanh, cậu thật ích kỷ, thật sự quá xúc sinh. Thanh Thanh lại giả chết một tin nhắn cũng không trả lời, rất thất vọng. Tôi thật sự nhìn nhầm cô ta rồi, không ngờ cô ta lại là người như vậy. Như Khói tựa vào thang giường, cầm điện thoại di động chơi. Sau đó cậu ấy gửi tin nhắn nói Thanh Thanh, cậu đã bao giờ nghĩ người mà thứ đó muốn tìm là cậu, không phải chúng tôi. Hắn có thể không đến giải thích, mà là đến khách sạn. Ngay khi tin nhắn được gửi đi, nhẹ nhàng trả lời lại. Ý cậu là sao? Anh đang ở khách sạn nào? Tin tức chìm xuống biển. Không ai trả lời. Như Khói cất điện thoại đi, thở ra. Cô ấy tự tay giết mình. Không trách chúng tôi, bản thân quá ích kỷ. Mí mắt tôi rất tốt. Sinh viên mới không muốn linh cảm. Thanh Thanh sẽ không xảy ra chuyện gì chứ? Tôi không chắc. Như Khói nhìn bóng đêm ngoài cửa sổ, mắt lạnh như nước mùa thu. Tin tốt là ít nhất tối nay các cậu có thể yên tâm ngủ, đừng lo lắng có đồ bẩn đến cửa. Tôi và Uyển Ngôn mặt đối mặt đi. Chúng tôi đều nghe hiểu Như Khói nói. Giang Hà sẽ không đến phòng ngủ, cô ấy sẽ đến khách sạn tìm Thanh Thanh. Trong lòng chúng tôi không khỏi lo lắng về Thanh Thanh. Nhưng ngày hôm sau, tôi và Uyển Ngôn vừa tan học xong sẽ về phòng ngủ.
Cửa phòng ngủ mở ra, chỉ thấy Nhẹ Nhàng đối mặt. Lại đây. Chỉ thấy cậu ấy có tinh thần phấn chấn, rực rỡ. An toàn. Tôi và Uyển Ngôn đứng sững sờ tại chỗ, quá bất ngờ. Nhìn thấy hai chúng tôi, Nhẹ Nhàng ôm bụng cười ha ha. Các cậu không phải thật sự nghĩ bạn trai tôi là anh Phiêu chứ? Hai người thật là chán. Cậu cũng nghiêm túc sao? Hãy tin vào khoa học. Nghe điều này, tôi và Uyển Ngôn đều hơi xấu hổ. Uyển Ngôn nhất thời có chút cáu kỉnh, tức giận nói: vậy sao hôm qua không trả lời tin nhắn? Cậu có biết chúng tôi lo lắng cho cậu thế nào không? Thật sự rất ổn. Hôm qua tôi ở với bạn trai. Thật sự không tiện trả lời tin nhắn của cậu. Bạn trai là anh Phiêu sao? Hai người thật sự đi hẹn hò sao? Hắn thật sự không phải là anh Phiêu sao? Tôi thấy các cậu đúng là trúng độc. Hắn vẫn còn sống. Chúng ta ở bên nhau cả đêm. Cậu xem tôi bị anh Phiêu ăn sao? Vậy thì chuyện gì đang xảy ra với bản ghi âm? Còn giấc mơ chúng ta có thì sao? Thanh Thanh không để ý ra hiệu tay, rồi nói: ai biết chứ? Sau đó cô ấy cười kỳ lạ, lấy ra hai hộp gấm. Một cái đưa cho tôi, một cái khác đưa cho Uyển Ngôn. Rồi, đây là quà bạn trai tôi chuẩn bị cho hai người. Lịch sự, sau đó là một khuôn mặt phấn khích. Tôi mất đi hào phóng như vậy. Sau khi mở ra chỉ thấy bên trong là ánh sáng vàng. Đó là một chiếc vòng tay vàng, kiểu vòng tròn thông thường, khảm vài viên đá nhỏ màu xám trắng. Tinh tế dễ thương đối với những học sinh nghèo như chúng tôi. Vòng tay vàng là món quà đắt tiền. Uyển Ngôn vui vẻ đeo trên tay qua lại thưởng thức. Rất thích. Trong mắt có ánh mắt tham lam. Anh Ngưu, cậu cũng mang theo thử đi. Nhẹ Nhàng cầm vòng tay lên tay tôi. Nhân tiện nói với chúng tôi chỉ chuẩn bị 2 phần. Đừng nói với Như Khói, cậu ấy không có quà, quá đắt. Tôi không dám nhận, giơ tay lại. Nhưng không biết chuyện gì đang xảy ra, vòng tay một cái chạm. Đến lúc đó tôi như bị bôi dầu vậy, trượt đến cổ tay. Kích thước phù hợp, như thể được thiết kế riêng. Đúng lúc này Như Khói mở cửa vào. Tiếng cười trong phòng ngủ ngừng lại. Sự im lặng đột ngột khiến tôi rất khó chịu. Tôi chủ động chào cậu ấy. Cậu đã trở lại. Như Khói không để ý đến tôi. Ánh mắt cậu ta lập tức rơi vào trên người Thanh Thanh. Ghét bỏ nói hôi quá. Nhẹ Nhàng trả lời cậu ta, cậu là một kẻ nói dối. Chỉ biết nghi ngờ thôi. Sau giờ giải lao, Như Yên nói riêng với tôi và lịch sự. Chúng tôi khuyên cậu nên chuyển ra khỏi phòng ngủ này càng sớm càng tốt. Tránh xa Thanh Thanh ra. Hôm đó Như Khói liền thu dọn đồ đạc chuẩn bị chuyển đi. Cậu ấy rời đi. Thanh Thanh không hề che giấu niềm vui của mình, không tỏ ra vui hay không vui. Và tâm trạng của tôi rất phức tạp. Tôi có một ý tưởng kỳ lạ. Như Yên quyết đoán như vậy dọn khỏi phòng ngủ. Thanh Thanh thật sự có vấn đề sao? Ý tưởng này khi đối mặt với màu xanh lá cây sống động lại trông thật hoang mạc. Hành lý cậu ấy không nhiều, tôi nhất quyết tặng cậu ta, giúp cậu ta mang theo một gói đồ. Trên đường Như Khói bỗng nhiên hỏi tôi: cái gì trên tay cậu vậy? Tôi mới phát hiện ra, bởi vì lấy đồ. Vòng tay vàng lộ ra, tôi thấy xấu hổ. Xin lỗi vì đã giải thích nguồn gốc của vòng tay, nhưng Như Yên chỉ nhìn chằm chằm vào vòng tay nhìn một cái, nói một lời: chẳng lẽ là Thanh Thanh đưa cho sao? Chỉ muốn nhanh chóng bỏ qua chủ đề này thôi. Như Khói hai lông mày khóa chặt, nhìn chằm chằm tôi hỏi: anh Ngưu, cậu đã xem kỹ rồi mấy thứ này khảm trên vòng tay chưa? Cậu ta hỏi tôi mới nhìn kỹ. Trên vòng tay vàng có mấy viên đá nhỏ màu xám trắng. Không phải loại đá nhỏ được đánh bóng mịn, mà là một viên đá nhỏ có cảm giác mài mòn nhẹ ở bên ngoài. Bánh pudding lạnh. Như Khói nói đây không phải là đá. Xương người, chân người và xương. Tiểu Hòa Quốc tôi ngạc nhiên. Mặc cái này vào, cậu chuyển đi giải thích cũng vô dụng, cậu không thể trốn thoát. Ý cậu là sao? Cái gì không thoát được? Như Yên dường như không muốn giải thích, nghiêm túc, như một lời cảnh báo. Mùi xác trên người rất nồng. Mặc dù tạm thời không biết chuyện gì đã xảy ra, nhưng nếu tôi là cậu, chắc chắn sẽ không ngu ngốc khi ở cùng phòng với cậu ta nữa. Nhưng cậu không còn lựa chọn nào khác. Nếu tôi đúng, chiếc vòng tay vàng này cũng có một cái phải không? Thanh Thanh vội vàng mang vòng tay cho hai bạn như vậy, chắc là có việc gấp phải làm. Tối nay từ 12 giờ đêm đến 4 giờ sáng. Anh Ngưu, cậu nhất định phải nhớ ngủ với chăn trùm đầu, đừng để lộ đầu ra. Đặt tờ giấy tôi đưa cho cậu lên đầu giường. Bất cứ ai đến với cậu, bất kể anh ấy nói gì với cậu, đừng quay đầu lại, đừng trả lời. Lời này quá treo. Trực tiếp cho tôi nghe. Thấy tôi đứng yên không có phản ứng, Như Khói nói cậu không tin tôi. Tôi ấp úng, không biết phải trả lời như thế nào. Cậu ấy cười không tin thì thôi. Tôi nghiêm cấm ở đây, làm thế nào để lựa chọn? Cậu và Uyển Ngôn tự quyết định đi. Lời cô ấy có thật không? Làm sạch mùi hôi thối trên cơ thể,
Sao tôi không ngửi thấy gì cả? Tôi không thể quyết định, đành phải tìm Huyền Ngôn thương lượng, nhân tiện truyền lời cảnh báo Như Khói cho hắn. Sau khi nghe xong lại cười ha hả. Tôi thấy là Như Khói đầu óc có vấn đề, cậu bị hắn lừa rồi. Mùi hôi là gì? Hắn thật có thể thua. Tôi vừa đi ăn cay với Thanh Thanh. Tôm hùm nhỏ mù tạt, cho dù có mùi, cũng là mùi tôm càng mù tạt thơm. Một bữa ăn đầy đủ, hãy để tôi cảm thấy xấu hổ vì sự nghi ngờ vô căn cứ của mình. Nhưng khi đêm đến, tôi bối rối rồi. Vẫn là lén đem Như Khói đưa cho Phục bài ở đầu giường. Còn lấy keo 502 dính lại dính, lạ thật. Không biết có tác dụng tâm lý không? Đã qua 12 giờ đêm rồi, nhiệt độ trong phòng ngủ giảm vài độ. Tôi cuốn chặt chăn, dây thần kinh ra khỏi trán nhảy lên nhảy xuống. Tôi rất khó chịu khi nhảy. Ngưu, cậu ngủ chưa? Phía sau bỗng nhiên truyền đến thanh âm nhẹ nhàng. Tôi giật mình, phản xạ có điều kiện muốn thò đầu ra, đầu lửa đá điện quang. Tôi đột nhiên cảm thấy muộn thế này. Thanh Thanh đến tìm tôi làm gì? Tôi chống lại sự thôi thúc muốn thò đầu ra, không dám lên tiếng, giả vờ ngủ. Thanh Thanh sau đó đi đến cạnh giường tôi. Đừng giả vờ nữa, tôi biết cậu còn thức. Huyền Ngôn đã nói với tôi rồi, Như Khói làm cho cậu dán quần áo ở đầu giường. Đừng thò đầu ra, đừng trả lời. Cậu thật sự tin lời cậu ta? Tôi vẫn im lặng, nhẹ nhàng có chút tức giận. Anh Ngưu, cậu biết không, thật là buồn cười khi cậu trông như thế này. Có một điều tôi không muốn nói. Nghĩ lại đi. Nói cho cậu biết, cậu còn nhớ khi mới bắt đầu đi học không? Tất cả sinh viên năm nhất của chúng ta đều đi đến Phong đã làm một bài kiểm tra tâm lý. Kết quả kiểm tra được, trong viện không cho nói, giữ bí mật với sinh viên. Tôi đang tranh cử hội sinh viên, vừa vặn giúp giáo viên khoa tâm lý sắp xếp tài liệu, vô tình nhìn thấy báo cáo kiểm tra của nhóm 2. Trên đó viết rất rõ ràng, Như Khói được chẩn đoán là tiền thân của bệnh tâm thần. Bạn trai tôi Giang Hà là người sống, không phải gì cả. Thật lố bịch. Nhưng thứ này đều là do Như Khói nghĩ ra. Mỗi ngày, bạn tin vào báo cáo kiểm tra của cậu ấy. Tôi chụp lén rồi. Không tin, cậu xem điện thoại của tôi nhận thấy một điều. Nhẹ nhàng đứng bên giường tôi. Đã nói rất nhiều, đã làm rất nhiều, chỉ có một việc cậu ấy không làm. Cậu ta không chạm vào tôi, thậm chí còn chưa chạm vào góc áo của tôi. Không nên thế. Với tính cách của Thanh Thanh, nếu tôi cứ giả vờ ngủ mà không để ý đến cậu ấy sẽ trực tiếp lên tay mới đúng. Nhưng cậu ấy không làm thế. Cậu ấy không đụng vào tôi giống như không dám đụng vào tôi. Thanh Thanh sau đó lại nói rất nhiều ở bên giường tôi. Cuối cùng cậu ấy nói mệt rồi, thất cấp bại hoại bỏ lại một câu được không? Bò, sao cậu lại tin một tên tâm thần chứ không tin tôi? Coi tôi là vô ích. Sớm muộn gì cũng có một ngày. Cậu sẽ biết hôm nay cậu ngu ngốc thế nào. Cô ta bỏ cuộc, tức giận bỏ đi. Tôi một hơi để xem thời gian. 3 giờ sáng, còn 1 giờ nữa là 4 giờ. Tôi không dám ngủ, sợ không cẩn thận thò ra khỏi giường. Nhưng ở trong chăn lại bị buồn chán khó chịu. Mí mắt tôi đánh nhau, buồn ngủ. Ngưu, đoán xem tôi vừa nhìn thấy gì? Khoảnh khắc nghe thấy âm thanh này, bụng nổi da gà. Cảm giác sợ hãi dâng lên toàn bộ thần kinh của tôi. Tôi không mong đợi sẽ quay lại. Cậu ấy đứng cạnh giường tôi như Thanh Thanh. Anh Ngưu, cậu cũng sẽ không bảo vệ tôi chứ? Tôi sẽ nói với cậu, tôi vừa nhìn thấy Thanh Thanh biến thành anh Phiêu. Tôi nghi ngờ cậu ta bị bám vào khách sạn tối qua. Chúng ta chạy đi. Nhân lúc cậu ấy vừa đi ra ngoài, chúng ta có thể chạy trốn bao xa thì tính là bao xa. Mặc dù Như Khói không ngừng nói, nhưng tôi cũng không để ý. Nhưng cuối cùng tôi nghe thấy tiếng đóng cửa. Huyền Ngôn cũng không nói chuyện nữa. Trong phòng ngủ im lặng. Tôi có chút nghi ngờ, chỉ hơi thò đầu ra xem một chút. Nhưng cái nhìn này thực sự vượt quá mong đợi của tôi. Chỉ thấy lúc này mặt đầy vẻ mặt xanh xao, biểu tình cực kỳ kỳ lạ. Sau lưng cậu ấy có một con ve đỏ với mái tóc dài, đang nhìn chằm chằm vào tôi. Thấy tôi thò đầu ra, đột nhiên Nhất Chỉ nói, cậu rốt cuộc nhìn ra sao? Nói như bị khống chế. Một tay xẻ cái phù hiệu đầu giường ra. Giây tiếp theo sẽ trực tiếp kéo tôi ra khỏi chăn, kéo tôi đến bên kia đưa. Tôi đã quá sợ hãi để di chuyển, thậm chí nhất thời còn không phát ra âm thanh. Sau đó anh Phiêu nói, tối nay tôi muốn kéo tất cả những người ở phòng ngủ trước của các cậu lại chôn cùng tôi. Tôi vẫn bất động. Khi sợ hãi chỉ có thể nhắm mắt chờ chết. Khi tôi thất vọng, phía sau bỗng nhiên có tiếng mở cửa. Sau đó có tiếng động như khói. Không đời nào, ngay lập tức có một ánh sáng mạnh chiếu tới. Cái này anh Phiêu lập tức bị che lại kêu lên. Huyền Ngôn cũng đột nhiên tỉnh lại. Thả tôi ra. Tôi quay đầu lại, nhìn thấy khuôn mặt với một người đàn ông. Người đàn ông cầm một chiếc gương bát quái. Ánh sáng mạnh phát ra từ gương cực kỳ chói mắt. Cái này bay dưới sự chiếu xạ của gương bát quái, chẳng mấy chốc nó đã biến mất. Phòng ngủ đã trở lại bình thường. Sau đó tôi mới hiểu ra, hóa ra sau khi Như Khói chuyển đi đã đến chỗ hắn ta bị suy thận. Sư phụ,
Sau khi cậu ta nói với sư phụ hắn chuyện này, sư phụ cậu ta lập tức cảm thấy chuyện này rất tà môn và có linh cảm mạnh mẽ. Tối nay có chuyện lớn xảy ra trong phòng ngủ của chúng tôi, nhanh chóng mang theo Chu Anh Phiêu, không ngừng chạy đến. Không ngờ sau khi đến thời điểm chính thức, chúng tôi tìm thấy Thanh Thanh trong toilet phòng ngủ. Cô ấy ngủ trên sàn nhà vệ sinh. Sau khi tỉnh lại, cậu ta mô tả mới biết được thì ra tối qua cậu ta trốn tránh anh Phiêu Giang Hà đến khách sạn ở lại. Nhưng nửa đêm anh Phiêu bỗng nhiên đến, nhẹ nhàng chỉ cảm nhận được bay mạnh một cái chui vào thân thể mình, sau đó mất ý thức. Đến khi tỉnh lại mới phát hiện mình ở trên sàn nhà vệ sinh. Sau đó, chúng tôi không dám tùy tiện thêm số trong mơ nữa và có nhiều sự tôn kính hơn đối với những điều chưa biết.